Sắn Việt Nam là loại nhân sâm quý hơn vàng của người dân châu Phi. Nông nghiệp 4 chấm xin chào các bạn. Ca dao Việt Nam có câu: đói thì ăn sắn ăn khoai, đừng thấy lúa trổ tháng 2 mà mừng. Từ xa xưa, cây khoai, củ sắn đã là những món ăn dân dã quen thuộc với bà con nông dân. Nhưng sắn khoai dù sao cũng chỉ là lương thực dự bị, luôn được gắn với cái danh thức ăn cho con nhà nghèo. Sắn có vị thơm bùi, béo ngậy, khó quên. Thế nhưng từ lâu, nông dân Việt đã chẳng còn mặn mà gì với cây sắn. Nhưng nếu bạn nghĩ củ sắn là tầm thường thì có thể bạn đã lầm to rồi đấy. Một sự thật sau đây có thể khiến bạn phải bất ngờ. Các bạn biết gì chưa? Củ sắn quê tưởng chừng rất bình thường, mua được với giá rẻ như bèo tại Việt Nam. Nhưng khi nhập quốc tịch sang châu Phi, củ sắn béo bùi ấy lại được hô biến thành loại nhân sâm quý hơn vàng. Chẳng biết thực hư thế nào, củ sắn có gì đặc biệt mà được ví như nhân sâm đắt đỏ? Cách người dân châu Phi trồng và thưởng thức củ khoai mì này có giống như người Việt mình hay không? Những câu hỏi này đã kích thích tột độ sự hiếu kỳ của mình. Thông thường phải mất đến hơn một ngày trời với số tiền bỏ ra hàng chục triệu, bạn mới có thể ghé thăm châu Phi. Nhưng hôm nay, mình sẽ dẫn các bạn sang châu lục đen qua màn ảnh nhỏ chỉ trong một nốt nhạc mà thôi. Và đặc biệt là chẳng tốn một xu nào cả. Hãy cùng xem hành trình của củ khoai mì thuần Việt thành nhân sâm nghìn vàng tại châu Phi diễn ra như thế nào các bạn nhé. Xin chào các bạn, Nông nghiệp 4 chấm đã quay trở lại với chuyên mục khám phá thức ngon vật lạ trên khắp thế giới rồi đây. Nếu nói đến củ khoai mì, các bạn sẽ nghĩ đến điều gì đầu tiên vậy? Bình luận cho mình biết nhé. Còn riêng mình thì sẽ bị quyến rũ ngay bởi những món ăn hấp dẫn được chế biến từ nó. Củ khoai mì là tên gọi của người miền Nam, còn các bạn miền Bắc thì gọi đây là sắn. Dù với bất cứ tên gọi nào thì những món ăn từ khoai mì đều gây sự kích thích vị giác đối với những tín đồ mê ăn uống. Có lẽ không ai ở Việt Nam xa lạ với cây sắn. Ở nông thôn bây giờ vẫn thấy những vạt khoai mì được người dân trồng ở những khoảnh đất trống sau vườn. Đặc tính dễ thích nghi riêng có khiến loại cây trồng của người nghèo này được người nông dân tận dụng cả ở những diện tích rất nhỏ, trồng phổ biến ở trên nhiều vùng khác nhau, từ trung du, miền núi, cao nguyên cho đến đồng bằng. Chưa nói đến bên châu Phi thế nào, chứ ở nước Việt thì trèo đèo lội suối đến đâu cũng có thể gặp cây sắn. Có một thời Việt Nam vươn lên trở thành quốc gia thứ 2 trên thế giới, chỉ sau Thái Lan, về xuất khẩu sắn và các sản phẩm từ sắn. Trồng sắn trở thành một thương vụ béo bở, thậm chí ở thời kỳ hoàng kim của sắn, người dân còn nhổ cà phê đi trồng sắn. Cách đây gần 10 năm, sắn từng đường hoàng bước vào câu lạc bộ cây trồng tỷ đô của Việt Nam. Tuy nhiên, sự đầu tư còn khiêm tốn khiến cây sắn Việt Nam đang thiếu cơ hội để có thể vượt qua thân phận chiếu dưới. Củ sắn sau khi được đào lên đều trải qua công đoạn chế biến rất đơn giản thành sắn luộc hoặc bột sắn, làm nguyên liệu cho một số loại bánh trái truyền thống. Sắn cũng từng là vị cứu tinh chống đói cho dân ta vào những năm tháng loạn lạc chiến tranh, khi mà gạo cơm không đủ ăn, ai nấy phải ăn cơm độn khoai sắn. Giờ đây, củ khoai mì lại một lần nữa giúp con người vượt qua cơn đói. Không đâu khác, chính là ở châu Phi, người dân xứ này như được sống dậy bởi sự xuất hiện của củ sắn, loại lương thực ngon lành mới. Đa số các quốc gia ở châu Phi là nước kém phát triển, nên sắn đã trở thành một phần không thể thiếu trong đời sống của họ. Đến với Tây Phi, khoai mì được nạo ra rồi ép, lên men, chiên hoặc trộn với nước sốt thành các món ăn truyền thống thơm ngon. Họ ăn chúng mỗi ngày và yêu thích hương vị tuyệt vời mà củ sắn mang lại. Hay ở Trung Phi, người dân còn đem ướp khoai mì trong nước muối, tẩm ướp gia vị để nướng. Nghe thì hơi kỳ lạ, nhưng chính nhờ sự có mặt của khoai mì đã cứu sống không biết bao nhiêu người dân trên lục địa đen thoát khỏi sự nghèo đói. Đúng là một miếng khi đói thì bằng một gói khi no các bạn ạ. Giờ mình mới hiểu, không phải ngẫu nhiên mà người ta đồn thổi củ sắn ở châu Phi được ví như nhân sâm quý giá. Nhu cầu dùng sắn làm lương thực chủ yếu tại các vùng sa mạc khô cằn, nắng cháy tại châu Phi ngày càng tăng cao. Họ có thể mua củ tươi hoặc các sản phẩm chế biến từ sắn hàng triệu tấn mỗi năm. Khoai mì đã giúp cho các quốc gia bản địa châu Phi trong nhiều thập kỷ. Có thể nói rằng đây là một trong những loài thực vật chịu hạn và thời tiết khắc nghiệt tốt. Giờ đây, người dân châu Phi đã biết cách tự trồng và thu hoạch khoai mì ngay tại địa phương của họ. Củ khoai mì có hàm lượng tinh bột cao nên người châu Phi thoải mái sử dụng để biến tấu thành nhiều món ăn. Không phải là sơn hào hải vị, nhưng khoai mì vẫn có sức hấp dẫn, quyến rũ riêng của mình. Dường như món ăn dân dã ấy đã lấy lòng được người dân châu Phi bởi hương vị của nó không hề kén chọn người ăn. Xưa, ở Việt Nam, khoai mì hấp chẳng xa lạ gì với mọi người. Nó vẫn được xem là loại lương thực thay gạo trong mỗi bữa cơm của con nhà nghèo. Ngày xưa, trẻ con nhà nghèo vẫn thường xuyên thấy cảnh lượng khoai chiếm đến 2/3 bát cơm. Thậm chí nhìn chỉ độc thấy khoai là khoai mà chẳng thấy cơm đâu cả. Giờ đây, thật ấm lòng khi nhìn khung cảnh người dân lam lũ giữa tiết trời nắng gắt châu Phi, họ chia nhau miếng khoai mì và ăn ngon lành. Mình nghĩ nếu hăng say lao động,
Họ hoàn toàn có thể tự chủ lương thực tại chính ngôi nhà của mình chỉ bằng củ sắn. Ăn ngon, lại chắc bụng, củ sắn mở ra một ngôi sao hy vọng trong cuộc sống tối tăm của những người nghèo trên châu lục này. Từ một cây không có gì trở thành cây đóng góp vai trò cứu đói cho hàng triệu người, khoai mì đã giúp người dân châu Phi vực dậy trong lúc khó khăn nhất. Nhưng không chỉ riêng châu Phi đâu nhé các bạn. Khoai mì cũng rất được ưa chuộng ở nhiều địa chỉ khác. Ở Nam Mỹ, khoai mì là loại tinh bột chính của họ, nên các món ăn với khoai mì cũng được chế biến rất phong phú. Tại Argentina, họ đem khoai mì đi luộc hoặc chiên. Còn ở Bolivia thì người ta lại đem trộn củ khoai với phô mai rồi nặn hình thù và đem nướng. Một số món ăn nổi tiếng của xứ sở Samba, Brazil cũng được chế biến từ nguyên liệu chính là củ sắn quen thuộc. Khoai mì trông dân dã vậy thôi, nhưng khi được xuất ngoại thì giá trị của nó được đôn lên gấp nhiều lần, đôi khi còn trở thành thức quà vương giả mà chỉ có giới nhà giàu mới được ăn. Châu Á nói chung và Việt Nam nói riêng là những quốc gia có ẩm thực độc đáo, lâu đời, nên chắc chắn là không thể bỏ qua những món ngon từ củ sắn. Từ lâu, người dân đã biết sử dụng cây khoai mì để chế biến thành nhiều món ăn khác nhau như khoai mì luộc, hấp cốt dừa, bánh nướng, hương vị đều thơm ngon tuyệt hảo. Những người phụ nữ nông thôn lúc nông nhàn chỉ với củ mì là có thể sáng tạo ra các loại bánh, thức ăn khác nhau rất phong phú. Không chỉ như vậy, những thành phần từ nguyên liệu là khoai mì cũng rất đa dạng như bột năng, bột mì, bột sắn. Chẳng trách người châu Phi lại dành cho khoai mì sự ưu ái đặc biệt như vậy. Không chỉ là vũ khí cứu đói cho châu lục nghèo nhất thế giới, ăn khoai mì còn mang lại nhiều lợi ích cho sức khỏe nữa. Củ khoai mì rất giàu chất xơ, có lợi cho cơ thể. Chất xơ không hòa tan trong khoai mì giúp cải thiện hệ thống tiêu hóa do chúng có thể hấp thụ thức ăn trong ruột tốt hơn. Khoai mì có 7749 công dụng hữu hiệu cho sức khỏe vàng nếu chúng ta biết cách sơ chế và ăn đúng cách. Không nên ăn củ khoai mì chưa được nấu chín kỹ hoặc còn sống các bạn nhé, bởi nếu không cẩn trọng, chúng ta có thể bị ngộ độc. Tuy nhiên, đặc tính của loại chất độc có ở trong sắn rất dễ bay hơi, chúng hòa tan dễ dàng trong nước, nên chung quy lại, củ khoai mì vẫn là loại thực phẩm an toàn và bổ dưỡng với sức khỏe chúng ta nếu được chế biến đúng cách theo khoa học. Không còn là thứ củ cứu đói mùa giáp hạt, nhưng giờ đây bạn hoàn toàn có thể thử trồng sắn nếp để thu hoạch ngay tại nhà. Trong ký ức của mình, khi gia đình còn trồng sắn ở quê, việc trồng ra một chùm củ sắn to bự, dày thịt thì cũng chẳng có gì là khó. Đôi khi nó dễ đến mức chỉ cần cắm thân cây giống xuống đất, không chăm sóc mà rồi vẫn có ăn. Thậm chí mình biết ở nhiều địa phương, người ta đã biết ứng dụng dây chuyền công nghệ chế biến sắn hiện đại, tận dụng phụ phẩm sắn để làm thức ăn gia súc, phân bón, trồng sắn hữu cơ thân thiện với môi trường. Rõ ràng cây sắn đang chờ đợi một phương thuốc thần từ khoa học để thoát khỏi thân phận cây của người nghèo, vươn lên giúp dân mình làm giàu. Mong sao một ngày cây sắn sẽ lại được ưa chuộng ở vị trí vốn có của nó. Nhưng trước đó thì chúng ta hãy cùng nhau nhâm nhi những món ngon dân dã từ củ sắn. Phải nói là ngon hết sảy, đúng không các bạn? Sau khi xem video này, các bạn ấn tượng nhất về điều gì? Là cách củ sắn Việt được hô biến thành nhân sâm tại châu Phi, hay là những món ngon quyến rũ và giàu dinh dưỡng được chế biến từ nó? Nhớ bình luận cho mình biết với nhé. Mình luôn mong chờ những ý kiến chia sẻ, cảm nhận của các bạn về những trải nghiệm qua video. Và đồng thời, các bạn cũng đừng quên ấn like và nút chuông bên cạnh để theo dõi những video mới nhất mỗi ngày của Nông nghiệp 4 nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.